Chào mọi người nhé. Hôm nay là ngày cuối cùng của năm rồi. Mình nhận được con Tiger này cấp cứu cho anh khách ở Minh Bảng nhé. Người đang trong tình trạng rất là mệt rồi. Cố gắng xử lý nốt cho anh. Hy vọng là con này của anh nó bị nhẹ. Lần trước anh đã cắm nhầm một lần này, cắm lại điện này. Đang mãi xem không cắm lại nguyên điện của nó lại thành cắm nhầm điện nữa. Đây, cắm vào nhá. Cắm vào thấy dòng có nhích lên phát ăn 2W nhé. Vậy khả năng con này nó cũng không bị nặng đâu. Để xử lý nhá. Hy vọng con này cuối năm rồi, kết thúc năm cũ này, cái sửa cái lồi nó bị nhẹ thôi. Mình cũng mong là nó bị nhẹ, nhanh xử lý nó xong nhé. Dạo này công việc căng thẳng, mấy hôm nay mình stress quá, nó bị trào ngược, qua bị sốt này. Tối hôm qua định xử lý nốt cho nên hôm nay dọn dẹp, mà hôm nay chưa dọn dẹp được cái gì. Nhiều khi làm nghề đấy căng thẳng phết đấy các bạn. Nhiều bạn có ý định là về nhà làm cho nó công việc nó nhàn hạ, thích làm thế nào, thích nghỉ thì nghỉ. Thì mình cũng xin thưa rằng là không có chuyện thích làm thì làm, thích nghỉ thì nghỉ đâu ạ. Con này cậy không quen là cậy cái thân dưới này cũng khá là chặt nhé. Con này mình sẽ tháo cái mạch góc nhỏ này trước nhé. Này, tháo thu 4 cái chân này đây. Con này là dòng Tiger gốm nhé. Cái dòng Tiger gốm này nấu cơm rất là ngon nhé. Cơm cháy, ai thích ăn cơm cháy thì dòng Tiger này cơm ngon luôn, cháy vàng. Các bạn nên chọn cái dòng này, lòng phải đẹp nhé. Lòng đẹp, xoong lòng đẹp nó mới đảm bảo được cái chất lượng cơm được. Vì cái xoong này nó chỉ cần có vấn đề là nấu cơm nó sẽ không còn ngon nhé. Cái này mình sẽ không dừng cắt nhé. Nó có những cái khoảng nó thể nó hơi dài thời gian nhé, nên mọi người có thể tua qua nhé. Người mình đang trong cái tình trạng người nó mệt ốm này, cố giải quyết cho anh khách cho nó xong. Cuối năm rồi, cái lồi cho khách dùng để Tết có cái lồi ăn cơm. Đây rồi, cắm nhầm này. Cắm nhầm lần này cháy có vẻ rất là to nhé.
Đây con bảo vệ lỗ này. Đấy, con tủ bảo vệ lỗ đấy. Lần trước con này bị bệnh cũng cắm nhầm cũng khá là nặng. Rồi cháy đen xì luôn này. Đây. Cháy đen xì cả góc luôn này. Đây con này có hai cái cáp này nên các bạn tháo cố gắng nhé, không lại bong chân nhé. Nhiều khi mình cắm vào nó lệch chân là rất là nhiều vấn đề xảy ra đấy. Cái dòng Tiger gốm này các bạn mà mua nhá, mua mới khá là đắt đấy. Đây nó có cái cầu chì đây này, mình nhìn xem nó có bị chết không nhá. Cầu chì nó ở trên cái phần đế ấy. Phần đế của cái lồi này, mình đo nhá, hy vọng nó cũng không chết công suất. Ok nhá. Vậy là có khả năng cuối năm được cái kèo nó cũng nhẹ nhàng thôi. Nổ tủ bảo vệ này, cháy đen phần này này. Mọi người năm nay sắm Tết đến đâu rồi nhỉ? Năm nay tình trạng sức khỏe nó không được tốt lắm, nên là hôm nay đành vất vả cho vợ rồi, dọn dẹp lo toan. Mình vệ sinh nữa xem nhé, xem nó cháy lên đâu. Nhiều khi cháy đen xì, cháy to nhưng mà có khi lại vẫn còn ngon hơn là không bị lỗ cái mạch gì nhá. Xử lý cái thay con tủ bảo vệ đấy. Con tụ 25V 330mm này không bị phồng nhé. Khả năng cái con IC EIC 1082 này không bị sao nhé. Để khả năng IC nguồn không vấn đề gì. Thế nên là mình thay vào tủ bảo vệ câu cái đường mạch bị đứt thôi. Con này mình sẽ lắp mạch trung ấm nhầm cho khách hàng nhé. Thế khách hàng yêu cầu mình nếu mà sửa được con này thì lắp mạch trung ấm nhầm cho. Mạch trung ấm nhầm này thì mình cũng dùng là khá là nhiều loại nhé, nhiều nhà sản xuất nhé. Sản xuất đây thì đa số là mạch của các anh em chuyên làm đồ nhật bãi, các anh em nghiên cứu đấy. Phiên bản bây giờ nó cũng là phiên bản không biết là phiên bản bao nhiêu rồi, được nâng cấp, được xử lý rất là nhiều rồi, nên là nó cũng đã tốt hơn trước rất là nhiều rồi nhá. Trước đây mình
nắp thì thấy nó lỗi khá là nhiều. Đây các bạn có điều kiện thì cứ lắp cái tủ xịn này nhá, thì nó sẽ bảo vệ tốt hơn nhá. Mình sẽ khoan nhá, và mình khoan cái chân để mình lắp cho cái lắp cái tủ lắp cái chở nhá, quên nhầm, lắp cái tủ nhá. Mình trong quá trình mình làm mình lắp cái tủ 2.5 khá là ok rồi nhá. Đây mình đang hết 2.5 thì mình sẽ lắp cái tủ 3.5 nhá, 3.3,15. Mình khoan đây mình thay, lần sau chỉ cần rút ra mình thay này, đảm bảo mạch nó cắm nhầm nó không bị lỗi chết quá sâu nhá, mà vừa đẹp mạch này. Đây các bạn nhìn này, nhìn đẹp như zin luôn này. Đấy, nhìn như zin luôn. Để mình làm thay trên những cái dòng la cốc các thứ nhá. Thay cái con cầu chì bảo vệ nguồn cấp trước này nhá. Nó khi mà nó bị quá áp là nó sẽ lổ luôn, mà cái này nó lổ thì nó sẽ không bị sinh ra bắn tia hồ quang ở xung quanh nhé. Lúc đấy nó chỉ đứt cái cầu chì này nhé, và nó sẽ không bị đen xì cái bên phần dưới vạch này nhá. Để đảm bảo là nó sẽ ngon lành luôn đấy. Này các bạn nhìn này, như zin luôn này, đảm bảo đẹp, và lần sau có cháy nổ không bị xông lặng nhé. Con này mình đo là không đứt cầu chì rồi, nên là về cơ bản là nó chỉ bị lỗ tủ bảo vệ và đứt đường mạch thôi. Và nhiều con là con này chết vì xử lý luôn nha. Trong quá trình sửa là mình cũng gặp rất là nhiều nữa, nên nhiều khi cái trường hợp cắm nhầm này nó cũng nhiều khả năng đấy nhá. Đây thì mình sẽ đo cơ bản này, đo xem cái con sò này nhá, IGBT này nhá, đo qua thôi để thông mạch đo nó có bị giỏ không nha. Nhiều trường hợp nó xông mà chết thì cầu diode mình cắm nó lại nổ mất việc nhé. Mình check qua cái thôi, check nhanh qua thôi, còn theo kinh nghiệm là mình có thể test cắm luôn nhé. Vì mình làm quen là mình nhìn cái tụ này có bị phồng không nhá. Tụ này bị phồng là nó bị dâng áp cao này, nên là mình làm có kinh nghiệm thì mình mỗi cái mạch khác nhau thì mình sẽ có rút kinh nghiệm của mình nhé. Nên là không phải lúc nào cũng máy móc nhé, nào là phải dò mạch thế này, AC như thế nào, DC như thế nào. Nên là tất cả những cái anh em làm lâu thì các anh em cũng có cái mẹo của riêng rồi nhá. Không phải vào là phải đo xem điện trở này nó có đứt hay không, xem cái khối này nó có ok hay chưa. Thế nhiều khi sửa nhiều các bạn sửa nó rất mất thời gian nhé. Các bạn đi sửa, khách hàng đi sửa ấy, sửa với thợ chuyên và cái thợ không chuyên nó khác nhau rất là nhiều nhé. Cách thức họ làm, họ đo, họ xử lý nhanh nhé. Nên là nhiều khi mình làm nhanh mình vẫn ủng hộ cái quan điểm là làm nhanh vẫn lấy
tiền đủ nhá, không phải cứ làm nhanh mà sợ khách hàng bảo là làm nhanh thế này thế kia nhá. Làm nhanh là do các bạn chuyên này, các bạn làm lâu là các bạn không chuyên, hoặc là các bạn vẽ làm thời gian ra để dễ lấy tiền khách. Quan điểm của mình là các bạn cứ làm nhanh là các bạn lấy tiền đúng theo cái công sức các bạn bỏ ra nhé. Nhanh là do các bạn trình độ các bạn cao đây, các bạn tích lũy, trong quá trình tích lũy bao nhiêu năm làm nghề các bạn mới được có khả năng làm nhanh thế, chứ không phải là ngày 1 ngày 2 nhá. Nhiều khi cuộc sống nó là may mắn đấy, ngày xấu rồi các bạn sờ vào nó một ngày có khi nó toàn chết vì xử lý thôi nhá. Có những ngày mình không dám sờ vào, vì mình sờ vào là cứ sờ con nào là chết vì xử lý hoặc là hỏng rất là nặng nhá. Mà hỏng nặng thì nhiều con nó không có đồ thay luôn đâu. Như những dòng cao cấp như là dòng GPX này nhá. Dòng này thì có hai cái lỗi đặc trưng, đó là cắm nhầm 220 và lòng gốm mà các bạn dùng không cẩn thận là bị vỡ nhé. Cái lòng gốm này mà các bạn mua mới đặt hàng bên Nhật là nó giá nó khá là cao nhé, không hề rẻ một chút nào đâu. Là những con lồi cao cấp này các bạn nên mang thợ chuyên nhé. Cái dòng này tháo ra rất dễ hỏng cảm ứng nhé. Mình không phải là khó khăn gì đâu, nhưng mà cái gì nồi nó cao cấp quá, các bạn thợ nào chuyên hoặc là làm chưa đủ lâu thì mình làm phải cẩn thận. Con này cơm cháy mức độ 3 nè, giòn khá là ngon nhé. Các bạn có thể xem video mình test cơm cháy trên cái dòng này trên kênh YouTube của mình nhé. Dòng này khi mình ăn xong có còn cái lượng cơm ấy, cơm cũ ấy. Còn mình lấy cái thìa mình miết nó xuống, như là mình để nó bám chặt vào cái phần đáy nồi ấy. Sau mình bấm nấu mức độ cơm cháy mức 3 nhé, thì các bạn lại có cơm cháy để ăn nhé. Nó ăn rất là giòn luôn. Nói chung là dòng Tiger gốm thì có 3 mức cháy là ăn cơm cháy nó mới thực sự là đỉnh được. Chứ còn nói đến Tiger thì thường là người ta sẽ nghĩ đến cơm cháy, nhưng mà không phải con nào cơm cháy cũng ngon nhé. Nhiều dòng cơm cháy nó chỉ gọi là chút xíu đấy, không ăn thua. Còn những cái dòng khác như Panasonic hay là Toshiba, cơm cháy chỉ ở mức hơi vàng vàng. Đánh giá ở cái dòng đấy cơm cháy mình thấy nó không đáng để mình đầu tư một con nồi cơm cháy đâu. Ăn cơm cháy và để được đẳng cấp thì chỉ có lòng những cái con dòng Tiger gốm này. Nếu các bạn tìm hiểu nhé, thì cái chất liệu gốm ấy nó sẽ giữ nhiệt rất là tốt nhé, giữ nhiệt và truyền nhiệt tốt nhất trong các vật liệu làm nồi cơm ấy. Mà làm lòng nồi thì không hẳn là có mỗi lòng Tiger đâu, mà nó còn cái lòng chất liệu lòng nồi ấy, nó có rất nhiều lớp nhé. Các lớp khác nhau thì nó sẽ
làm cái nhiệm vụ truyền nhiệt tốt hơn, hoặc là giữ nhiệt. Khi nào có thời gian thì mình sẽ làm cái video về các loại lồng nổi nhé. Hy vọng là mọi người sẽ đón xem. Quên mất con này mình còn định lắp mạch chống cắm nhầm mà mình lắp nhiều này, sau tí lại mất công tháo này. Đây mình sẽ cắm vào rồi nhé. Cái này nó phải cắm phần chân đế này. Đây mình lấy sợi dây mình sẽ cắm trực tiếp này luôn để mình đỡ phải nắp cái phần đế vào nhé. Mình sẽ test lắp luôn cái phần mâm từ vào để mình có thể bấm để mình test dòng luôn. Trong quá trình cắm nhầm này các bạn có thể kiểm tra cầu trì nhiệt nhé. Cầu trì nhiệt ở đây này, xem nó có vấn đề gì không, check luôn. Màn hình đã lên này, đó. Đây có 3 mức cháy này, đó. Hủy đây. Con này còn khá là ngon nhé. Còn ấn được phần cảm ứng ở đây nhé. Đó. Hủy này, chỉnh thời gian này. Những con này nếu khi hỏng đồng hồ là các bạn không chỉnh được thời gian trong này đâu nhé. Đó, nó hay ở cái công nghệ cao là chỉnh được, mình có bấm được cảm ứng trong màn hình nhé. Những cái dòng này có những cái dòng nó không cảm ứng trong màn hình nhé, nên các bạn nhìn thì nó rõ ràng là nhìn bề ngoài thì giống nhau nhưng mà nó khác mã nhé. Tiến lên này, lùi xuống này, nấu này. Đấy, mình bấm nấu này, này nó đã có độ sụt áp là nó ngắt đấy. Đây mình test trực tiếp nhá, test trực tiếp này, cắm điện vào này, chọn nấu nhanh này. Nấu nhanh 39 phút này. Các bạn nhìn đồng hồ ăn dòng nhé. Đây mình sẽ lắp cái mạch chống cắm nhầm nhé. Mạch chống cắm nhầm nhìn này nó có 4 dây. Các bạn nào không biết đấu thì cứ đấu 2 dây vàng vào và 2 dây đỏ ra nhé. Mình nhìn lại này. Các bạn nhìn thấy dòng nó ăn này, 6A này. Mình nói lúc ấy mình nói nhầm nhé. 2 dây đỏ là dây vàng này, 2 dây vàng là dây da này. Còn thực chất nó là chỉ có 3 dây nhé. Một cái dây đỏ với dây vàng này thực chất là một này.
Và mình sẽ đấu một cái dây này, đầu một cái sợi dây mình sẽ cắt ra, mình đấu đầu vào này, đầu ra này. Cái dây này sẽ đấu vào một dây, dây đấy không cắt nhé, dây đấy chỉ cần tuốt chút ra thì mình quấn vào là dây chung nhé. Đây mình sẽ đi vào chi tiết nhé. Đây dòng đã ăn rồi nha, mình sẽ dừng lại nhé. Đi vào chi tiết đấu dây mạch, đấu mạch chống cắm nhầm nhé. Cái mạch chống cắm nhầm này nó sẽ có tác dụng là khi mình cắm vào điện 220 nhé, thì nó sẽ báo chuông báo động nhé. Chuông báo động để mình biết là mình có cắm nhầm thì mình đây này, mình thực tế luôn nhé. Các bạn nhìn đồng hồ nhá, mình để điện DC này, điện AC nhá. AC mình sẽ cắm vào hai đầu của ao nhá, hai đầu ao này. Đây nhá, hai đầu ao đây nhá. Và mình sẽ cấp nguồn vào. Các bạn đừng thử giống mình nhé, nếu mà không có chuyên môn nhé. Điện đóm là rất là nguy hiểm nhé. Mình sẽ cấp vào 220, các bạn nghe nó tiếng kêu nhá. Đó, và nó không đóng điện nhé. Các bạn có ghim lâu thì nó cũng không đóng điện nhé. Có nghĩa là trong này mạch là có một hệ mạch có IC nhận diện điện áp này, và cái mạch còi nó báo hú nhé. Và có một cái mạch để nó khi mà các bạn cắm đúng cái điện áp này. Đây mình sẽ, các bạn nhìn 241 này, mình sẽ cấp điện 100V vào nhá. Khi đó là nó sẽ đúng điện áp và nó sẽ cấp điện cho dơ le nhé. Nhìn này, các bạn nhìn này, đang 16V này. Đấy, các bạn nghe tiếng tạch này, 108 này. Đây, tạch này, điện áp là 108 này. Và khi mình có cắm nhầm nhá, mình có cắm nhầm tiếp nhá, để nhầm lần thứ hai nhé, cấp điện 220 này. Đấy, cắm nhầm này. Rồi các bạn có cắm lại thì cắm lại điện 100 thì không có vấn đề gì nhá. 100 điện 100 khi đó là khi nó ra nhá. Này, các bạn nghe tiếng tạch đấy, nó mới đóng dơ le cấp nguồn nhá. Vậy là nó bảo vệ rất là an toàn này. Đấy là một cách. Còn nhiều cách nữa thì khi sau này có thời gian thì mình sẽ chia sẻ với mọi người sau. Còn bây giờ mình đi lắp cái mạch chống cắm nhầm cho khách hàng đây. Theo kinh nghiệm lắp mạch chống cắm nhầm của mình ấy, thì các bạn bố trí làm sao mạch nó xa cái mâm này tốt nhất, càng xa càng tốt. Cái này thực sự là mình ngắm nghía là nó cũng không có nhiều không gian đâu. Nhiều con như là kiểu Mitsubishi, cái con Mid Caplac ấy, mình không có không gian đâu. Mình cố gắng mình nhét vào đằng sau, nên là nhiều con đấy mình phải chấp nhận nhé. Nếu mà không có cái cách chống cắm nhầm tối ưu thì mình phải chấp nhận cái cắt chân hoặc là nhét vào cái vị trí nó kém bền, làm cái mạch này nó kém bền nhá. Đây như này các bạn, để bố trí ở đây. Đây xa quá mà nó gần mâm tử, đây cũng gần mâm tử. Này nhiều cái không gian nó gần quá nhá, thì nó không tốt cho cái mạch này thôi. Mạch nó đóng bằng từ, nó là đóng hút, lực hút, nên là theo kinh nghiệm của mình nhé, theo cái phán đoán của mình ấy, thì nó gây ra lỗi thôi. Ở đây mình sẽ thế nhá, các bạn nhớ lại này, 2 dây đỏ vào, 2 dây vàng ra này. Mình các bạn cứ cắt cái sợi dây đầu vào, 2 cái đầu vào là các bạn nối vào 2 dây đỏ, và 2 cái này nối đầu ra là đầu mà để cấp vào 2 lưỡi cơm này. Đấy, cấp vào như này này. Còn đầu này là đầu dây, cái phần phích cắm nhé. Còn mình sẽ đấu 3 dây nhé, để nó tiết kiệm là cái vừa, thứ nhất là vừa
vừa dây đấu và thứ hai là mà mình 3 dây nó cũng gọn hơn nhé. Để an toàn thì mình cứ lồng ghen vào nhé, lồng ghen chống cháy thì sẽ an toàn hơn. Các bạn cứ ngắm nghía làm sao cái vị trí nó tối ưu nhất này. Đây nha, mình sẽ cắt cái dây đi này để mình đây nó sẽ là 2 dây cắm này. Một cái dây các bạn hãy cắt đứt hẳn nha. Đứt hẳn ra nhé. Các bạn đấu dây phần này là từ phần nguồn cấp vào này, các bạn đấu với dây đỏ nhé. Dây đỏ mà không phải cái dây mà mình cắt này ra nhé. Đây mình sẽ đấu cái dây cắt này trước đi để các bạn hình dung nhé. Cái dây mà mình cắt có 2 sợi chung này từ một chân này, đây nhá, mình sẽ tước này. Còn các bạn nào không biết thì cứ đấu đỏ vào nhé, thì các bạn cắt đôi sợi dây này ra, các bạn đấu thế cho nó dễ. Các bạn không biết thì cứ đấu như thế vậy nhé. Xoắn vào xong mình hàn vào cho nó chống mô be nhé. Đây còn đây mình sẽ xử lý luôn thì mình làm kia cho đỡ nhập nhé. Còn mình làm quen rồi thì mình sẽ đấu luôn nhé, xong mình hàn sau nhé. Còn các bạn chưa quen thì mình sẽ làm như này để cho các bạn nhìn cho nó dễ và không bị nhầm nhé. Nhiều khi mình đấu nhầm dây là nó làm việc nó không đúng, có thể nó gây ảnh hưởng nhé. Nên là trước hết là mình cứ quan sát đấy. Các bạn mua của bên nào thì các bạn gọi điện hỏi kỹ bên cái bên bán nhé, để họ sẽ tư vấn cho các bạn nhé. Cái mạch này mình cũng dùng khá là nhiều rồi, mạch của bên Hợp Long nhé. Nó còn rất nhiều mạch ở bên khác bán nữa nhá. Mình cũng thử khá thôi và mình chọn duy nhất bên này thôi. Còn các bạn mà đã dùng mạch ở bên khác mà có cái nào hay nhá thì có thể comment dưới bài video này và chia sẻ cho mình biết nhé, để mình sử dụng cái mạch tốt nhất cho cái khách hàng bên mình nhé, để đảm bảo cho không bị hỏng khi cắm nhầm nhé. Đấy, xong rồi mình sẽ đấu cái chân này, chân còn lại dây đỏ nhé, cấp vào cái nguồn dây vào này. Đây này mình cắt thì cũng hơi ngắn nên là nó hơi sát cái đáy xoong này là cũng hơi khó làm nhé. Này là 3 bánh Tết rồi, năm này lại năm thiếu. Còn đây còn cái chân còn lại này, chân ra nhá, mình hàn luôn này,
Do là hàn thiếc nên là các bạn không cần phải hàn chuẩn như cái thời đi học đâu nhá. Để mình xoắn vào xong mình hàn thiếc này, nó thành khối là nó rất là chắc rồi nhá. Nên là nhiều bác cứ bảo là ngày xưa đi học phải đấu như này, phải hàn thế này thế kia, thì nó tùy cái nhá. Đấy là trường hợp mình không có hàn thiếc, không có dụng cụ kẹp đầu các thứ mình như bây giờ. Nên là ngày xưa giáo viên những cái 30 năm trước mình học là các thầy hướng dẫn mình đấu theo kiểu khác, giờ thì mình lại làm theo kiểu khác. Nói chung là nó phù hợp thôi. Giống cái câu chuyện mà ngày xưa các cụ không có cái gì nhỉ, không có thùng nhựa đựng gạo ấy, thì các cụ ngày xưa dùng thùng sành sứ. Nhiều người cứ bảo đựng gạo vào trong hũ sành thì nó mới giàu có. Mỗi thời mỗi quan điểm mình phải dựa vào thực tế, chứ còn điều quan trọng nhất vẫn là thùng nào thì thùng nhá, phải có gạo đây. Chứ còn các bạn có thùng vàng, thùng bạc hay thùng bằng kim cương đi, nhưng mà chỉ có điều là nếu mà thùng vàng, thùng bạc, thùng kim cương thì khi đấy mà có đói thì các bạn mang thùng ấy đi bán thì nó còn có giá nhé. Chứ còn cái chuyện thùng nhựa mấy cái thùng sành sứ thì theo mình nó không giải quyết được cái vấn đề gì cả. Cái quan trọng nhất là mình phải có gạo đó, có gạo để nấu đấy. Chứ còn trước đấy mình cái nhìn sau khi mình cuốn băng dính xong mình nhìn lại nhá, nhìn lại đầu ao này, đầu in này, in này, các bạn nhìn thế này là in này, in đỏ nhá, ok nhá. Ao này vàng này, và chân này chung với chân vàng này. Đấy, ao ok nhá. Vậy là đấu đúng rồi nhá. Vậy là chỉ cần mất một lúc là các bạn có thể tự đấu được cái mạch chống cắm nhầm này, mà nó không ảnh hưởng đến nồi cơm nhé. Còn cái việc chuyển điện thì nó phụ thuộc vào tay nghề thợ nhé. Có thời gian thì mình sẽ chia sẻ với góc độ một người thợ đã từng chuyển 220 nhé. Nó có ưu nhược điểm khác nhau nhé. Mỗi một người thợ khi họ chuyển điện thì họ có cái kinh nghiệm thực tế khác nhau, và cái kỹ thuật nó cũng khác nhau. Giống như mình lắp một cái mạch chống cắm nhầm ấy. Mỗi một hãng nó có cái trải nghiệm, cái tối ưu của họ sau một thời gian dài họ bị sản xuất. Nó có hàng nỗi nhé. Họ đã sản xuất thực tế và nó có trải nghiệm. Khi hàng nỗi các nhà sản xuất nào đã có sự fit nỗi nhé. Này khi nắp là nó cũng có hơi có vấn đề ở chỗ bố trí này thôi. Các bạn nắp các bạn chú ý nhìn tránh xa cái lỗ này nhá. Khi mình vặn là cái lỗ đấy mà các bạn vít ốc vào là chọc vào dây điện nhé. Vô tình là nếu mà
cái vành này, vành nhôm là nó sẽ bị giật điện đấy nhá. Không gian nó không được tối ưu, mình đặt ở đây thì nó sẽ bị chịu nhiệt nhé. Ngoài chịu nhiệt ra nó sẽ bị chịu cái từ nữa. Cái phần này nó lại do cái phần chân này xuống này, nên là mình đang ngắm nghía này. Ngắm nghía xem cái không gian nhé. Đây do cái phần này nó lồi ra này, khi mình đốt đây nó sẽ thành ra cộm nhé. Để ở phần này nó sẽ cộm nhé, thì mình sẽ cố gắng xử lý nó di sang cái phần bên này. Bên này nó có không gian này, hở, khe hở này. Đấy là nhìn khả năng mình nhìn nó tối ưu nhất nhé. Nên là trước khi hạt đâu lắp ra các bạn tính nhé, tính cái khu vực để nó lắp nhé. Đây mình đưa ra góc này, các bạn nắp thì các bạn cẩn thận nhé, vì nhiều khi là cái mạch này nó bị ép chặt quá là cái dơ lè này nó sẽ tự đóng đấy nhá, chưa cần cấp điện đâu, nó tự đóng đấy nhá. Nên là lắp mình ngắm nghía sao cái vị trí là nó thích hợp nhất này. Còn không được thì các bạn nắp gần mâm đấy, các bạn phải chấp nhận rủi ro. Rủi ro ở đây là cái rủi ro về hỏng mạch thôi. Cái mạch dơ le này nó làm việc nó sau một thời gian dài nó bị lỗi nhé. Sau một hồi căn chỉnh thì mình đưa cái này sang đây nha. Các bạn có thể tham khảo lắp vào cái góc này nhé. Phải cố định cái mạch nhé, làm sao nó không gần mâm từ quá nhé. Gần mâm thì trước hết là nó sẽ bị ảnh hưởng bởi nhiệt đấy, nó làm việc không tốt nhé. Đây mình đã lắp vào. Mình phải test trên cái điện 100V đấy nhé. Các bạn đếm khoảng từ khi cắm này khoảng 5 giây này. 1 2 3 4 5 đấy, các bạn thấy tầm khoảng 4-5 giây ấy, nó lên nhé. Mình rút ra này, cắm lại này, cắm này, 1 2 3 đấy, các bạn nghe có độ trễ nhá. Các bạn độ trễ các bạn cắm nhé, các bạn cắm làm sao nghe đây, không phải cắm một phát là nghe cái nó đóng dơ le luôn nhá. Đóng dơ le luôn là khi các bạn cắm 220 là cực kỳ nguy hiểm nhé. Các bạn cắm một phát là cái dơ le nó đóng luôn, là mạch nó đang bị tì nhé. Khi các bạn cắm nhầm 220 là nó sẽ không báo động đâu. Đây mình sẽ đây nha, mình sẽ cấp 220 các bạn nghe nhìn nhé. Đó, ok nhá. Nên là mình phải test trước, test cái mạch trước. Mình thấy có độ trễ thì mạch nó không bị ảnh hưởng bởi quá trình lắp nhá. Còn mạch nó mà đóng cắm cái là nghe tiếng dơ le tạch luôn, hoặc là cắm cái thấy màn hình sáng luôn, này là các bạn đừng vội cắm vào 220 nhá, không là sẽ bị ăn hành đấy. Đấy, vậy là ok này, cắm 220 điện này. Các bạn nhìn 242V này. Đấy, cắm sang nó đúng nguồn này, khoảng 1 này, 2 này, 3 giây, 4 này, đấy, 5 giây, khoảng 4-5 giây nó là cấp nguồn này. Đấy. Vậy khi đó là mình test ok nhé.